Máy cắt nhôm 2 đầu Weike Lưỡi 500. Đây là con máy mới nhất năm 2021. Máy rất đầm và chắc chắn. Đầu máy to, khỏe với lưỡi cắt 500. Mặt máy được thiết kế bằng thép. Đỡ hai đầu máy là hai tấm thép rất to, dày, đỡ mặt trước và mặt sau của máy. Có thước đo chiều cao của nhôm. Chiều rộng cắt 150mm, chiều cao cắt tối đa 300mm. Máy cắt được 3 góc, góc 45 độ, góc 90 độ và góc 135 độ. Máy thiết kế có 2 piston kẹp ngang và 1 piston kẹp từ trên xuống. Di chuyển đầu máy ra vào nhẹ nhàng hơn, êm hơn. Thân máy được thiết kế bằng thép hộp, máy rất chắc chắn và đầm. Toàn bộ thân máy đều được sơn tĩnh điện. Máy thiết kế có 2 khóa hãm hơi nằm bên trong và bên ngoài của đầu máy. Thiết kế 2 khóa hãm hơi để khi các đầu máy không bị trượt chạy, tránh trường hợp sai lệch xuống. Vì vậy, độ sai lệch của máy gần như không có. Độ chính xác lên tới 99%. Thiết bị hệ thống điện rất an toàn khi sử dụng. Có thiết bị chống đảo pha, rơ le nhiệt cho 2 đầu máy motor. Có thiết bị van tiết lưu